Chào cả nhà, chắc hẳn ai trong chúng ta cũng từng ăn món cơm chiên Dương Châu. Món này dễ làm, dễ ăn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cách làm món này, nhưng dùng chao và nước mắm làm gia vị chính cho món ăn, không dùng hạt nêm hay bột ngọt. Thành phần món này linh hoạt, các bạn có thể thay thế bằng nhiều nguyên liệu khác sao cho phù hợp với nhu cầu và sở thích của bản thân. Nhà có gì thì cứ bỏ lên với cơm, chiên với chao là xong bữa ăn, vẫn ngon và bổ dưỡng. Nào bây giờ hãy cùng mình vào bếp nhé. Đầu tiên là phần rau củ. Mình sẽ chuẩn bị rau củ khoảng 100g cho mỗi loại. Mình chọn 5 loại rau củ, tổng cộng là từ 500 đến 550g. Cà rốt, ở đây mình dùng một củ, bào vỏ xong thì cắt hạt lựu. Hành tây cần 1/2 củ vừa. Đây là cách các bạn cắt hạt lựu hành tây nha. Bạn nào hay bị cay mắt khi cắt hành tây thì bỏ hành tây trong tủ lạnh trước khi cắt nhé. Hành tây lạnh thì sẽ không bị hăng nữa. Tiếp đến là đậu que, mình dùng khoảng 100g, cũng cắt hạt lựu nhé. Các bạn có thể sử dụng đậu tươi hoặc đậu đông lạnh đều được, có thể thay bằng đậu Hà Lan. Nấm rơm cần khoảng 100g, rửa sạch với nước muối loãng, rồi sau đó chúng ta sẽ cắt làm đôi. Cuối cùng là thơm, mình dùng khoảng 100g luôn. Món cơm chiên Dương Châu bình thường không có thơm nha các bạn, nhưng mình thấy cho thơm vào tạo nên vị chua chua ngọt ngọt cho món ăn rất ngon, giúp ăn không bị ngán nữa. Tiếp theo là thành phần mặn cho món ăn. Ở đây mình dùng lạp xưởng, trứng và tôm khô. Mình sẽ đi nướng một cây lạp xưởng ở nhiệt độ 150 độ C trong vòng 15 phút. Nhà bạn nào không có lò nướng hay nồi chiên không dầu thì có thể đem luộc với nước sôi khoảng 5 đến 10 phút cũng được. Mục đích chính là mình muốn mỡ ra bớt trong lạp xưởng. Sau đó mình cũng cắt hạt lựu nha. Lạp xưởng là một thành phần đặc trưng của món cơm chiên Dương Châu. Nhưng nếu các bạn ăn chay thì các bạn có thể bỏ qua hay thay bằng lạp xưởng chay. Tiếp theo là trứng, mình cần một quả trứng gà hoặc một quả trứng vịt, cho vào xíu xìu muối biển rồi đánh tan nha. Cuối cùng là tôm khô, ở đây mình xài khoảng 50g tôm khô. Các bạn ngâm nước khoảng 30 phút để tôm mềm, rồi gạn bỏ nước đi. Các bạn ăn chay có thể thay thế bằng các loại chả lụa chay. Ở đây mình băm 3 tép tỏi, bạn nào thích ăn nhiều tỏi hơn thì có thể xài thêm. Không cần băm quá nhuyễn nha các bạn. Một nửa phần tỏi mình dùng cho phần xào nhân, còn một nửa còn lại thì mình dùng cho phần xào cơm lúc sau nhé. Bây giờ mình bắt đầu xào nhân nha các bạn. Chảo nóng thì mình cho 1 đến 2 thìa canh dầu ăn vào, sau đó cho 1/2 tỏi vừa băm vào phi thơm. Tiếp theo mình cho tôm khô vào xào. Sau đó cho lần lượt các nguyên liệu rau củ vào. Cho 1/4 thìa cà phê đường, 1 thìa cà phê nước mắm ngon,
Đảo đều cho rau củ thấm gia vị nhé. Cuối cùng mình cho lạp xưởng vào. Ở đây vì lạp xưởng mình đã nướng chín rồi nên mình cho vào sau cùng. Nếu các bạn luộc hay để sống thì các bạn nên cho lạp xưởng vào bước đầu tiên cùng với tôm khô nhé. Xong rồi mình tắt bếp để qua một bên. Bây giờ mình đến với phần xào cơm. Làm nóng chảo. Sau đó cho vào 1 thìa canh dầu ăn. Cho phần tỏi băm còn lại vào. Tiếp đến mình cho vào 1,5 thìa canh chao trắng. $300g cơm đã nấu chín. Đảo đều cho cơm trộn với chao. Nêm nếm 1/2 thìa cà phê đường. Một thìa canh nước mắm ngon. Đảo đều. Cho trứng vào. Đảo đều nhanh tay. Các bạn sẽ thấy hỗn hợp cơm khi này nó hơi ướt, nhưng không sao, xào một lát cơm sẽ khô và tơi rang. Khi thấy cơm khô và tơi rồi, các bạn cho hết phần nhân vào, đảo đều là xong. Xới ra một cái chén dĩa. Thêm một chút tiêu, tương ớt hay ngò rí lên mặt là chúng ta đã có liền một chén cơm chiên thơm ngon nóng hổi để thưởng thức rồi. Cảm ơn cả nhà đã xem. Chúc cả nhà thành công nhé. Nếu các bạn thích video thì hãy subscribe kênh YouTube của Mèo nhé. Bye bye và hẹn gặp lại.